Với 35 ca mắc tay chân miệng ở trẻ em, xã Bình Thành là một trong những địa phương có số ca bệnh cao của tỉnh Đồng Tháp. Trước tình hình này, chiều hôm qua, Ủy ban Nhân dân xã đã tổ chức cuộc họp triển khai thực hiện các giải pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm và kiểm soát bệnh tật trên địa bàn. Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nguyễn Minh Trí yêu cầu các đơn vị liên quan tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch. Trong đó, các trường mầm non, mẫu giáo tăng cường vệ sinh lớp học, đồ dùng, đồ chơi của trẻ, thực hiện khử khuẩn định kỳ, bảo đảm môi trường học tập an toàn, hướng dẫn trẻ và học sinh thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, giữ gìn vệ sinh cá nhân. Đồng thời phối hợp Trung tâm Cung ứng Dịch vụ Công đẩy mạnh công tác truyền thông về bệnh tay chân miệng, sốt xuất huyết nhằm nâng cao nhận thức người dân. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã cũng đề nghị các ấp và cộng tác viên y tế ấp chủ động nắm địa bàn, theo dõi sát tình hình dịch bệnh. Trạm y tế xã thực hiện báo cáo cụ thể từng trường hợp trẻ mắc bệnh, theo dõi diễn biến và tham mưu Ủy ban Nhân dân xã xử lý kịp thời.